Dự án cảng hàng không quốc tế Gia Bình đang bước vào giai đoạn quan trọng về giải phóng mặt bằng. Tỉnh Bắc Ninh đang triển khai nhiều giải pháp quyết liệt nhằm bảo đảm tiến độ, hướng tới mục tiêu hoàn thành các hạng mục phục vụ giai đoạn 1 và đón đoàn khách quốc tế đầu tiên tham dự hội nghị thượng đỉnh Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á-Thái Bình Dương năm 2027. Dự án đầu tư xây dựng cảng hàng không quốc tế Gia Bình có tổng vốn đầu tư 196.378 tỷ đồng. Trong đó giai đoạn 1 khoảng 141.236 tỷ đồng, giai đoạn 2 khoảng 55.142 tỷ đồng, được đầu tư bằng nguồn vốn của nhà đầu tư. Sân bay Gia Bình, Bắc Ninh, được quy hoạch là sân bay quốc tế, song dụng, dân sự quốc phòng, quy mô khoảng 1.960 ha với hai đường băng 3.500 đến 4.000 m, công suất 30 triệu khách vào năm 2030 và hướng tới 50 triệu khách vào năm 2050. Với quy mô 1.960 ha, sân bay Gia Bình là sân bay lớn thứ hai của Việt Nam và là công trình hàng không lớn nhất miền Bắc, rộng hơn sân bay Nội Bài, 1.500 ha và chỉ xếp sau sân bay Long Thành, 5.000 ha. Cảng hàng không quốc tế Gia Bình được khởi công vào ngày 19 tháng 8 tại xã Gia Bình do Bộ Công an tổ chức. Vào ngày 23 tháng 11 vừa qua, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Bắc Ninh Phạm Hoàng Sơn đã đi kiểm tra thực địa tiến độ triển khai dự án cảng hàng không quốc tế Gia Bình. Theo phản ánh của các sở, ngành, quá trình triển khai vẫn gặp một số vướng mắc, quy mô sân bay phải điều chỉnh nhiều lần, gây khó khăn cho công tác kiểm kê, hiện trạng đất đai phức tạp với nhiều loại đất và tài sản có yếu tố đặc thù như đình, đền, nhà thờ, các mộ cổ. Người dân mong muốn được xem thực địa khu tái định cư và áp dụng nguyên tắc đất đổi đất đối với đất ở bị thu hồi. Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Phạm Hoàng Sơn yêu cầu các đơn vị tiếp tục tập trung cao độ, quyết liệt hơn nữa để bảo đảm tiến độ dự án cảng hàng không quốc tế Gia Bình, tuyến đường kết nối và các dự án tái định cư. Chủ tịch tỉnh nhấn mạnh yêu cầu đẩy nhanh công tác giải phóng mặt bằng, làm rõ nguồn gốc đất, thực hiện công khai minh bạch đúng quy định, bảo đảm đầy đủ quyền lợi chính đáng của người dân. Nhà đầu tư phải phối hợp chặt chẽ với cơ quan chức năng, khẩn trương cắm mốc ranh giới, trích lục bản đồ địa chính và hoàn thiện hồ sơ theo quy định, đồng thời chủ động đề xuất giải pháp để đẩy nhanh tiến độ. Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh giao các cơ quan chuyên môn hỗ trợ tối đa trong quá trình triển khai, bảo đảm quyền lợi người dân và tuân thủ quy định, tiếp tục tăng cường vận động, tuyên truyền tạo sự đồng thuận. Khẳng định dự án cảng hàng không quốc tế Gia Bình và các dự án kết nối có ý nghĩa chiến lược đối với định hướng phát triển của tỉnh, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh yêu cầu các sở, ngành, đơn vị liên quan phối hợp chặt chẽ, nâng cao trách nhiệm và quyết tâm hoàn thành đúng tiến độ, mục tiêu đề ra. Theo tờ trình số 1004 của Chính phủ đề nghị Quốc hội chấp thuận chủ trương đầu tư dự án đầu tư xây dựng cảng hàng không quốc tế Gia Bình theo hình thức thực hiện dự án đầu tư quy định tại Luật Đầu tư. Dự án đầu tư xây dựng cảng hàng không quốc tế Gia Bình được triển khai trên địa bàn các xã Gia Bình, Lương Tài, Nhân Thắng, Lâm Thao thuộc tỉnh Bắc Ninh. Công trình hạ tầng hàng không lớn nhất tại khu vực phía Bắc này có mục tiêu đầu tư xây dựng cảng hàng không quốc tế Gia Bình theo các chuẩn mực quốc tế, trở thành cảng hàng không thông minh, xanh, bền vững, thế hệ mới, đẳng cấp quốc tế, đáp ứng nhu cầu phát triển kinh tế xã hội, phục vụ khai thác lưỡng dụng, đảm bảo hoạt động an ninh quốc phòng và các sự kiện đối ngoại quan trọng, trong đó có hội nghị cấp cao APEC năm 2027. Bên cạnh đó, cảng hàng không quốc tế Gia Bình còn đặt mục tiêu đạt tiêu chuẩn dịch vụ cảng hàng không quốc tế 5 sao, thuộc nhóm 10 cảng hàng không 5 sao hàng đầu thế giới theo tiêu chí của Skytrax và nằm trong nhóm sân bay có trải nghiệm hành khách xuất sắc, ASQ, theo đánh giá của Hội đồng Sân bay Quốc tế, ACI. Hướng tới là cửa ngõ hàng không của miền Bắc, là cảng hàng không trung chuyển hành khách, hàng hóa và cơ sở bảo dưỡng, sửa chữa, đại tu máy bay, MAO, của khu vực châu Á-Thái Bình Dương. Cảng hàng không quốc tế Gia Bình sẽ có cấp 4F, theo tiêu chuẩn của Tổ chức Hàng không Dân dụng Quốc tế ICAO, đáp ứng nhu cầu khai thác khoảng 30 triệu hành khách một năm và 1,6 triệu tấn hàng hóa một năm giai đoạn đến năm 2030, khoảng 50 triệu hành khách một năm và 2,5 triệu tấn hàng hóa một năm tầm nhìn đến năm 2050. Trong đó, điểm nhấn nổi bật nhất tại dự án là việc chính phủ đề xuất xây dựng 2 cặp đường cất hạ cánh song song, mỗi cặp bao gồm 2 đường cất hạ cánh, khoảng cách giữa 2 cặp đường cất hạ cánh là 1.800 m để bảo đảm khả năng cất hạ cánh độc lập nhằm tối ưu cho công tác quản lý bay và khai thác. Chiều dài các đường cất hạ cánh có kích thước từ 3.500 m đến 4.000 m, đáp ứng khả năng khai thác đối với tất cả các loại máy bay thân rộng, tầm xa thế hệ mới hiện nay.
Nhà ga hành khách được xây dựng trên cơ sở tiêu chuẩn phục vụ 5 sao của Skytrax, tập trung tối ưu hóa công năng khai thác, tổ chức không gian hiệu quả, bảo đảm phục vụ lưu lượng hành khách lớn một cách thuận tiện, hợp lý. Giai đoạn đến năm 2030 được xây dựng với diện tích dự kiến khoảng 350.000 m², giai đoạn đến năm 2050 được mở rộng với diện tích dự kiến khoảng 460.000 m². Nhà ga VIP được xây dựng độc lập với khu nhà ga hành khách với diện tích dự kiến khoảng 5.900 m². Nhà ga hàng hóa được xây dựng theo các mô đun và được mở rộng theo nhu cầu từng thời điểm mà không làm ảnh hưởng đến quá trình khai thác của các nhà ga đã xây dựng. Giai đoạn đến năm 2030 được xây dựng với diện tích dự kiến khoảng 11 ha để đáp ứng công suất khoảng 1,6 triệu tấn hàng hóa một năm. Giai đoạn đến năm 2050 được mở rộng với diện tích dự kiến khoảng 26 ha để đáp ứng công suất khoảng 2,5 triệu tấn hàng hóa một năm. Với quy mô đầu tư như trên, dự án có tổng vốn đầu tư khoảng 196.378 tỷ đồng bằng nguồn vốn của nhà đầu tư, trong đó vốn chủ sở hữu của nhà đầu tư khoảng 29.457 tỷ đồng, tương ứng với 15% tổng vốn đầu tư, vốn huy động hợp pháp khoảng 166.921 tỷ đồng, tương ứng với 85% tổng vốn đầu tư. Chính phủ dự kiến phân kỳ đầu tư dự án theo 2 giai đoạn, trong đó giai đoạn 1.1, từ năm 2025 đến năm 2027, đầu tư xây dựng các công trình cần thiết để phục vụ hội nghị cấp cao APEC 2027. Giai đoạn 1.2, từ năm 2026 đến năm 2030, hoàn thành xây dựng các công trình còn lại của giai đoạn 1, bảo đảm đồng bộ vận hành, khai thác đáp ứng công suất 30 triệu hành khách một năm và 1,6 triệu tấn hàng hóa một năm. Giai đoạn 2 của dự án, từ năm 2031 đến năm 2050, sẽ tập trung hoàn thành xây dựng các công trình đáp ứng công suất 50 triệu hành khách một năm và 2,5 triệu tấn hàng hóa một năm. Dự kiến, thời hạn hoạt động của dự án là 70 năm, từ năm 2025 đến năm 2095. Để triển khai thành công dự án có quy mô đặc biệt này, Chính phủ đề nghị Quốc hội cho phép Ủy ban Nhân dân tỉnh Bắc Ninh được phép di rời các di tích lịch sử văn hóa, các cấp, trong quá trình triển khai công tác bồi thường, hỗ trợ, tái định cư và thực hiện đầu tư xây dựng dự án. Việc di rời được thực hiện trên cơ sở phương án do Ủy ban Nhân dân tỉnh Bắc Ninh quyết định, bảo đảm bảo tồn tối đa và phát huy giá trị của các di tích.